Phim kinh dị dân gian Việt Nam mới nhất năm 2024, Ma Ra Sông Mekong rùng rợn ập tới, vừa công chiếu đã nhanh chóng leo lên vị trí quán quân phòng vé. Phim kinh dị Việt Nam đủ biết mức độ rùng rợn của nó, khuyên các bạn yếu bóng vía, hãy tắc bạn bè cùng xem cho đỡ sợ. Đêm khuya canh 3, sương mù dần dày đặc, một chiếc thuyền nhỏ từ từ rẽ nước trên dòng Mekong. Người đàn ông tranh thủ ánh trăng ra thu lưới đánh cá, tấm lưới vướng phải một con búp bê gỗ cũ kỹ. Ông ta thô bạo giật phăng đầu con búp bê, rồi ném xuống nước. Không ngờ thuyền vừa lướt đi chưa được bao xa, thì trên lưới lại xuất hiện một con búp bê giống hệt như vậy. Người đàn ông không để tâm, tiện tay vứt nó lên thuyền rồi tiếp tục làm việc. Đúng lúc đó, có tiếng gọi rợn người của một người phụ nữ vang lên. Ông nhìn quanh nhưng chẳng thấy bóng người nào. Ai vậy? Nhưng khi quay đầu lại lần nữa, trên mặt sông bỗng dưng xuất hiện một người phụ nữ tóc tai xõa rượi. Người đàn ông hiểu ngay mình đã gặp ma ra, vội vàng định rời đi. Nào ngờ chỉ trong chớp mắt, bóng ma đã dịch chuyển đến ngay đầu thuyền. Nữ ma bỗng biến mất không dấu vết, nhưng lúc này người đàn ông muốn rời đi cũng đã quá muộn. Ở bất cứ nơi nào gần sông nước, hầu như đều có truyền thuyết về ma ra. Còn chuyện ma ra bắt người thế mạng thường được người già dùng để dọa lũ trẻ trong làng, để chúng không lại gần sông nước mà xảy ra chuyện chết đuối. Hôm nay là sinh nhật của bé Mẫn, rất nhiều bạn nhỏ đến nhà chúc mừng em, nhưng cô bé dường như chẳng vui vẻ gì, vì người mẹ nương tựa duy nhất của em lại không có mặt bên cạnh. Đến khi mẹ xong việc trở về thì bé Mẫn đã ngủ say. Người phụ nữ tên là Vanna, là người vớt xác nổi tiếng ở làng bên. Bà hàng xóm khuyên cô nên đổi nghề khác, nhưng Văn lại nói không phải cô chọn nghề này, mà là nghề này đã chọn cô. Hóa ra mấy năm trước, chồng cô vốn là một giáo viên tiểu học đã mất tích bí ẩn bên bờ sông. Những người vớt xác tìm kiếm suốt 3 ngày 3 đêm mà vẫn không tìm thấy thi thể ông. Vanna như phát điên lao xuống sông, và ngay tại chỗ nước chỉ ngang thắt lưng, cô đã tìm thấy chồng mình. Trong mắt người xưa, đây là bát cơm do thần sông ban, không thể không nhận. Từ đó, Văn trở thành một người vớt xác chuyên nghiệp. Hôm sau, Văn đưa con gái đi học, nhưng bé Mẫn vẫn còn giận vì chuyện tối qua. Không ngờ hai mẹ con chỉ vừa nói chuyện với nhau được vài câu thì đám bạn cùng đi học đã bỏ em lại, chạy trước đến trường. Bé Mẫn lủi thủi một mình bước trên đường đến trường. Vô tình, em lại phát hiện một con búp bê gỗ trong vũng nước ven sông. Nhìn quanh không có ai, em chẳng nghĩ ngợi gì mà nhặt nó về luôn. Cười đùa nửa đêm một mình mà đòi kết thúc à? Ha ha, giờ ra chơi. Bé Mẫn vẫn nâng niu chơi đùa với con búp bê, chẳng rời tay. Bỗng xung quanh vang lên một giọng nói the thé, hư ảo của người phụ nữ, gọi bé Mẫn ra chơi cùng. Như bị ma xui quỷ khiến, cô bé đi theo tiếng gọi ấy, không hay biết em đã đến khu nhà vệ sinh bỏ hoang từ lâu. Một người phụ nữ tóc xõa đột nhiên xuất hiện, khiến bé Mẫn hoảng sợ tột độ. Giữa lúc hoảng loạn, người bạn thân là thằng Mập vừa hay chạy đến. Bé Mẫn chỉ cho cậu thấy người phụ nữ kỳ lạ, nhưng thằng Mập chẳng thấy bóng dáng người phụ nữ nào cả. Cậu bước tới đập mạnh vào cánh cửa, mà không hề biết người phụ nữ lúc này đang đứng ngay sau lưng mình. Tiểu Long, đây này. Thằng Mập tưởng đây chỉ là trò đùa của bạn học nên chẳng để tâm. Ra vẻ ngầu xong, cậu vênh mặt bước ra ngoài chẳng thèm nhìn ai. Trên đường tan học về nhà, bé Mẫn lại một lần nữa trong rừng ngập mặn nhìn thấy bóng dáng người phụ nữ ấy. May mà lần nào cũng có thằng Mập ở bên bảo vệ. Cậu nắm tay kéo bé Mẫn nhanh chóng rời khỏi nơi đó. Tối về đến nhà, cô bé kể lại chuyện xảy ra hôm nay cho mẹ nghe. Văn chỉ đơn giản nghĩ rằng con gái chỉ gặp một người lạ nào đó thôi, nên chỉ dặn dò vài câu qua loa mà không để tâm. Đúng lúc này, có người gõ cửa báo dưới sông xuất hiện một xác chết, nhờ cô ra vớt giúp. Văn dặn con gái ngoan ngoãn đi ngủ rồi vội vã đi ngay. Xác chết nổi trên mặt nước, mùi hôi thối nồng nặc. Văn dùng dây thừng buộc chặt thi thể, đầu kia buộc vào mạn thuyền, rồi kéo vào bờ. Khi khiêng lên bờ mọi người mới nhìn rõ, đó chính là người đàn ông đã xuống sông đánh cá mấy hôm trước. Vì ông ta vốn bơi rất giỏi, nên mọi người đều đồn đoán rằng ông bị ma ra kéo xuống sông. Kẻ nói thế này, người nói thế khác, ồn ào cả lên. Văn an ủi người nhà nạn nhân vài câu rồi quay người rời đi. Cô đến miếu thần sông trong làng để thắp hương. Đây là tục lệ được các đời vớt xác trước truyền lại, vì quanh năm tiếp xúc với người chết, âm khí bám thân, để tránh bị những oan hồn vớt lên từ dưới nước quấy nhiễu. Mỗi lần trước khi về nhà, họ đều phải đến đây cầu xin sự che chở của thần sông. Cuối cùng, buộc một dải vải trắng lên cây gần đó là để ngăn oan hồn của nạn nhân. Theo họ về nhà, thi thể người đàn ông nhanh chóng được đưa đến chỗ ông Vương. Ông là pháp y trong làng, chuyên phụ trách khám nghiệm những cái chết bất thường. Tất cả những thi thể chết không rõ nguyên nhân đều phải được đưa đến đây để kiểm tra. Sau khi loại trừ án mạng mới được gia đình đưa về an táng. Ông Vương cũng biết người đàn ông này bơi rất giỏi, nên việc ông ta chết đuối rõ ràng có gì đó bất thường. Ông vội lấy mai rùa và đồng xu ra bói một quẻ, quả nhiên đó là điềm đại hung. Sau đó, ông đặt đồng xu trừ tà vào miệng người đàn ông. Hôm đó Van có việc bận nên nhờ cậu thanh niên hàng xóm đón con gái tan học giúp. Thấy bé Mẫn ôm khư khư một con búp bê, cậu rất tò mò. Khi cầm lên xem thử, cậu vô tình làm rơi mất đầu con búp bê. Tuy đã nhanh chóng lắp lại, nhưng trong khu rừng sương mù giăng kín, cậu bé dường như đã bị thứ gì đó để mắt tới, và rồi cậu sẽ phải trả giá đắt cho sự bốc đồng của mình. Chàng trai đang dọn dẹp đầu câu cá trên thuyền thì có một ánh nhìn từ dưới mặt nước tiến lại gần cậu. Cảm thấy khác lạ, cậu quay đầu nhìn lại thì thấy một chiếc thuyền lạ chưa từng gặp bỗng xuất hiện. Cậu cầm đèn pin tiến lại gần xem thử thì dưới nước bỗng sủi lên rất nhiều bọt khí.
Chưa kịp để cậu phản ứng gì, về đến nhà mãi không thấy bóng dáng con trai đâu. Người mẹ vội mời Vanna đến giúp. Vanna khuyên bà nên đến nhà bạn bè của cậu bé tìm thử trước. Tuy miệng nói vậy, nhưng trong lòng Van đã linh cảm chuyện chẳng lành. Cô lấy từ trong túi ra một tấm vải rồi đập vỡ, sau đó dùng chỉ tơ buộc mảnh vỡ lại rồi ném xuống sông. Đây là cách người vớt xác dùng để tìm thi thể, không thể giải thích bằng khoa học nhưng lại luôn linh nghiệm. Nhưng hôm nay chẳng hiểu vì sao, dù thử đi thử lại nhiều lần, vẫn không thể tìm ra vị trí của cậu bé. Cuối cùng Vanna đành trở về nhà tay không. Nào ngờ vừa quay đầu, Vanna bất giác mở bừng mắt, thì ra chỉ là một cơn ác mộng. Dường như cậu bé đã báo mộng cầu cứu cô. Vanna quay lại hiện trường, thắp hương khấn vái, mong nhận được sự giúp đỡ của thần sông, đồng thời cầu xin những oan hồn dưới nước đừng cản đường. Cô đeo kính lặn rồi một lần nữa xuống nước. Cuối cùng, trong một tấm lưới cá khổng lồ, cô đã tìm thấy cậu bé. Nhưng không ngờ chỉ trong vài tiếng đồng hồ, thi thể lại trông như đã ngâm trong nước suốt mấy ngày mấy đêm, phân hủy đến mức không thể nhận ra. Cùng lúc đó, ở nhà, bé Mẫn đang chuẩn bị đi ngủ, bỗng phát hiện cửa sổ tự động mở ra không một tiếng động, xung quanh chẳng có tiếng gió mà vẫn thấy đáng sợ vô cùng. Cô bé lấy hết can đảm bước tới, cô nén sợ hãi, bất an để đóng cửa sổ lại. Không ngờ vừa mới nằm lại lên giường, cửa sổ lại một lần nữa tự động mở ra. Bé Mẫn không dám lại gần nữa, mà chui tọt vào trong chăn. Tiếng bước chân lép nhép trong bùn mỗi lúc một gần. Cô bé trốn dưới lớp chăn, run rẩy không ngừng. Bà hàng xóm nghe tiếng thét của cô bé, liền chạy sang xem. Nhưng lúc này căn phòng đã trở lại bình thường, chỉ có con búp bê gỗ trên đầu giường đang chằm chằm nhìn theo mọi cử động của họ. Ống kính quay trở lại phía Vanna. Sau khi vớt xong thi thể, cô lại như thường lệ đến miếu thần sông để thắp hương, nhưng lần này lại khác mọi khi. Ngọn nến trước bàn thờ bỗng nhấp nháy không ngừng. Kỳ lạ hơn nữa là dải vải trắng vừa buộc lên cành cây bỗng nhiên bốc cháy một cách kỳ dị, còn tro tàn rơi xuống đất lại lập tức biến thành từng giọt chất lỏng đỏ tươi. Văn hoảng sợ cúi xuống xem thử, nhưng chất lỏng đỏ ấy lại bốc hơi, biến mất trước mắt cô chỉ trong tích tắc. Cô nghi hoặc ngẩng đầu nhìn quanh, không ngờ chỉ trong một cái chớp mắt, mọi thứ xung quanh lại trở về như cũ, dường như cảnh tượng vừa rồi chỉ là ảo giác của cô mà thôi. Lúc này, ông Vương đang kiểm tra thi thể cậu bé, đèn trong phòng bỗng nhấp nháy liên tục. Khi đèn trở lại bình thường, ông Vương quay đầu lại thì phát hiện thi thể vốn đang nằm trên giường đã biến mất không dấu vết. Ông vội vàng tìm kiếm khắp nơi, không ngờ chỉ trong một cái quay đầu, thi thể đã xuất hiện trở lại. Ông thận trọng bước tới gần xem xét. Hóa ra chỉ là một cơn ác mộng của ông Vương. Thi thể vẫn nằm yên đó, chẳng có gì bất thường, nhưng ông lão vẫn cảm thấy có gì không ổn, nên định bói một quẻ. Nào ngờ vừa mở tủ ra, khi ông định thần lại thì mọi thứ vẫn như cũ, tựa như cảnh vừa rồi chỉ là do ông hoa mắt. Ông Vương lấy mai rùa và đồng xu từ trong tủ ra, nhưng quay lại thì phát hiện thi thể lại kỳ lạ biến mất lần nữa. Cùng lúc đó, phía sau lưng vang lên tiếng nước nhỏ giọt. Hóa ra đây là một giấc mơ trong giấc mơ. Ông lão bước ra ngoài, mãi không thể trấn tĩnh lại. Dường như điều ông lo sợ nhất cuối cùng cũng đã xảy ra. Sáng hôm sau, ông Vương đến bến đò tìm gặp Vanna. Hóa ra mấy chục năm trước đây, một cô gái trẻ tên Mai đã trôi giạt đến đây và phải lòng con trai trưởng láng ngay từ cái nhìn đầu tiên. Hai người nhanh chóng trở thành người yêu của nhau. Nào ngờ khi cô gái mang thai, bản chất tồi tệ của gã kia mới bắt đầu lộ ra. Sự phản bội của người yêu cùng thái độ lạnh nhạt của dân làng đã đánh gục Mada. Không chịu nổi cú sốc, cô suy sụp hoàn toàn và trong một đêm trăng tròn, cô trượt chân rơi xuống nước, rồi vĩnh viễn không bao giờ lên bờ được nữa. Vì yêu mà sinh hận, linh hồn cô hóa thành một luồng oán khí mạnh mẽ, mãi không tan. Là một người vớt xác chuyên nghiệp, ông Vương nhắc nhở Vanna nhất định phải cẩn thận cho sự an toàn của bản thân và gia đình. Nghe vậy, Van vội vàng chạy về nhà, nhưng không ngờ đã quá muộn. Bé Mẫn phát hiện con búp bê của mình chẳng biết từ khi nào đã rơi xuống nước. Cô bé không suy nghĩ nhiều, liền cúi người xuống nhặt, thì một bóng đen lao nhanh qua dưới mặt nước. Khi Vanna hớt hải chạy về đến nhà, thì chỉ tìm thấy một chiếc dép của con gái nơi bờ sông. Cô vội nhảy xuống sông tìm kiếm bóng dáng bé Mẫn, nhưng cuối cùng chẳng thấy gì cả. Trong những ngày tiếp theo, Vanna bất chấp mọi nguy hiểm, tại nhiều đoạn sông khác nhau, cô dùng cách vớt xác quen thuộc để tìm con gái, nhưng đáng tiếc lần nào cũng thất vọng trở về. Tuyệt vọng và bất lực bao trùm lấy cô. Nhớ lại bóng ma đáng sợ mà con gái từng kể, rồi nghĩ đến Mai đã chết dưới sông từ mấy chục năm trước, một linh cảm chẳng lành trào lên trong lòng cô. Nhưng Vanna không vì thế mà bỏ cuộc. Cô tìm đến vị pháp sư nổi tiếng nhất vùng để nhờ giúp đỡ, nhằm dùng cách xuất hồn để tìm con gái. Vị pháp sư nhỏ vài giọt máu của Vanna vào bát nước trong, rồi cho thêm vào đó một vật tùy thân của bé Mẫn, sau đó dùng một lá bùa bịt kín mắt cô lại. Tiếp đó, pháp sư niệm chú, ép hồn phách của Vanna thoát khỏi thể xác. Vanna lập tức cảm thấy một luồng lạnh lẽo bao trùm khắp cơ thể. Khi mở mắt ra, cô dường như đã ở dưới đáy nước. Cô nhanh chóng bơi đi và nhờ vào sợi dây cảm ứng giữa mẹ con, chẳng mấy chốc đã tìm thấy bóng dáng bé Mẫn trong một khu rừng ngập mặn. Nhưng cùng lúc đó, nữ ma cũng phát hiện ra sự có mặt của cô, cố tình giữ cô lại nơi đây, không cho rời đi.
Nhìn thời gian một nén hương sắp hết, vị pháp sư buộc phải khẩn cấp ra tay, cưỡng ép kéo hồn phách của Vanna trở về thể xác. Ngay tối hôm đó, dựa theo những gì đã thấy được, quả nhiên Vanna đã tìm thấy trong một khu rừng ngập mặn rậm rạp, cô con gái đang bất tỉnh. Bé Mẫn đã được cứu, nhưng vị pháp sư lại phải trả giá bằng cả tính mạng. Ông định ra bờ sông lấy nước, thì ánh đèn phía sau không hiểu vì sao bỗng nhấp nháy lên hồi. Khi lấy nước xong quay người lại, ông hoảng hốt định rời đi, nào ngờ tóc của nữ ma đã cuốn chặt lấy mắt cá chân ông. Dù ông cố sức vùng vẫy đến cùng, nhưng vẫn không thể thoát khỏi số phận bị kéo xuống nước. Sau khi được tìm thấy, bé Mẫn ốm nặng một trận. Mẹ em vì chăm sóc con nên mấy ngày liền không ra khỏi nhà. Nhưng kỳ lạ là bà hàng xóm lại nhìn hai mẹ con bằng ánh mắt khó hiểu. 2 ngày sau, Vanna mới biết tin vị pháp sư đã gặp nạn. Cô cho rằng đây là do nữ ma cố tình trả thù độc ác. Không ngờ ông Vương lại hỏi ngược lại về giờ sinh của bé Mẫn và cho biết giờ đó chính xác là giờ Mai được qua đời mấy chục năm trước. Nếu như vụ chết đuối tập thể trước đó là hành động trả thù của nữ ma, thì lần này tai nạn của bé Mẫn chắc chắn là do nữ ma muốn được đầu thai chuyển kiếp và đang tìm người thế mạng để tránh con gái gặp nguy hiểm lần nữa. Van vội vàng trở về nhà, ngày đêm túc trực bên cạnh bé Mẫn, nhưng chuyện chẳng lành vẫn cứ xảy ra. Vào lúc nửa đêm, bên ngoài bỗng vang lên tiếng du con hư ảo mơ hồ. Bé Mẫn nhân lúc mẹ không để ý đã bước ra khỏi phòng. Lúc này đôi mắt em trống rỗng, bước chân cứng đờ, chẳng khác nào một con rối bị giật dây. May thay, mẹ em kịp xuất hiện đúng giây phút trước khi em bước xuống nước, nhờ vậy mới ngăn được thảm kịch xảy ra. Sáng sớm hôm sau, Văn liền đưa bé Mẫn, người đang bị nữ ma nhập, đến chỗ ông Vương. Ông Vương thử lấy mai rùa và đồng xu ra để trừ ma, nào ngờ hành động này lại chọc giận nữ ma. Trong khoảnh khắc, gió lớn nổi lên dữ dội, đất trời như rung chuyển. Thấy tình hình không ổn, ông Vương đành vội lấy đồng xu bên trong ra để một lần nữa trấn áp nữ ma. Bé Mẫn nôn ra một ngụm nước bẩn rồi trở lại bình thường. Đến lúc này chúng ta mới biết được, hóa ra thời trẻ ông Vương cũng từng là một người vớt xác chuyên nghiệp. Sau này người thân lần lượt qua đời, ông mới chuyển sang học nghề pháp y. Tại sao nó lại chọn con Nhung? Qua lời ông Vương, chúng ta được biết, hóa ra việc ma gia tìm người thế mạng cũng phải tuân theo nhân quả, nhất định phải tìm được người có số mệnh tương đồng thì mới có thể đầu thai chuyển kiếp, mà cơ hội như vậy cũng không nhiều. Có con ma gia phải chờ đến 5 năm mới có một lần, có con lại phải chờ đến hơn chục năm, thậm chí vài chục năm hoặc lâu hơn nữa. Đêm nay là đêm trăng tròn cuối cùng, ông Vương mạnh dạn suy đoán, chỉ cần bé Mẫn vượt qua được đêm nay thì sẽ bình an vô sự. Thời gian nhanh chóng trôi đến buổi tối, tiếng du con hư ảo lại một lần nữa vang lên từ trong khu rừng. Ánh đèn cũng lập tức có phản ứng theo. Giây tiếp theo, con búp bê nổi lên từ đáy sông. Vanna như bị ma xui quỷ khiến, vớt nó lên. Khi trở về phòng, sắc mặt Vanna tái nhợt, con ngươi chuyển đen kịt. Cô kéo tay con gái định bước ra ngoài. Ông Vương chỉ nhìn qua đã biết ngay cô đang bị nữ ma nhập, liền vội lao đến ngăn cản, dùng hết sức bình sinh đẩy Vanna ra khỏi phòng. Ông biết cách trừ tà, nhưng lại không biết làm sao để khuất phục nữ ma này. Sau đó hai bên xảy ra một trận giao tranh dữ dội, nhưng tuổi ông Vương đã cao, không còn ưu thế về sức lực, chẳng mấy chốc bị nữ ma quăng ngã xuống đất, rồi ngay sau đó bị bóp chặt lấy cổ, nhấc bổng lên giữa không trung. Bé Mẫn tình cờ nhặt được đồng xu rơi dưới đất, vội vàng nhân lúc hỗn loạn chạy ra khỏi phòng. Bà hàng xóm vội vã chạy đến, ôm chặt lấy cô bé vào lòng. Nhưng Vanna khi đã bị nhập thì chẳng còn nhận ra ai, chỉ một cú đã hất bà ngã nhào xuống đất. Nữ ma không còn vướng bận gì nữa, đưa bé Mẫn đến bờ sông, rồi bắt đầu cười điên loạn. Đến lúc này chúng ta mới hiểu ra, khi Ma Đế chết đuối, cô đang mang thai, một xác hai mạng. Vì vậy ngay từ đầu, mục tiêu của nữ ma không chỉ có mỗi bé Mẫn, mà là cả hai mẹ con, những người có số mệnh vô cùng giống với Vanna và bé Mẫn. Nhưng vạn lần không ngờ tới, trong tay bé Mẫn vẫn còn nắm chặt một đồng xu. Nhân lúc nữ ma đang điên loạn, em nhét thẳng đồng xu vào miệng mẹ. Vanna lập tức co giật liên hồi như bị điện giật. Chỉ trong chốc lát, nữ ma rời khỏi người Vanna, cô dần lấy lại ý thức. Nào ngờ nữ ma hoàn toàn không chịu buông tha, mà chủ động hiện hình, quyết sống mái đến cùng với hai mẹ con. Thấy vậy, Vanna vội đặt đồng xu vào miệng con gái, rồi cầm lấy một đoạn ống sắt dưới đất, lao thẳng về phía nữ ma. Vanna không hề buông vũ khí trong tay, dưới nước cô vẫn liên tục đâm thẳng vào người nữ ma hết lần này đến lần khác. Cuối cùng nữ ma cũng từ từ buông, đôi tay đang bóp chặt cổ Vanna, thân xác nó cũng chìm dần vào bóng tối sâu thẳm không đáy. Cứ ngỡ Vanna cũng sẽ vì thế mà bỏ mạng, nào ngờ nhờ sức sống mãnh liệt, cô đã kỳ diệu bò được lên bờ. Hai mẹ con xúc động ôm chặt lấy nhau, cứ tưởng đây là cái kết trọn vẹn của chính nghĩa chiến thắng cái ác. Không ngờ khi góc máy chuyển sang, lại mang đến cú tuyết lớn nhất của cả bộ phim. Trong mắt ông Vương và bà hàng xóm, Văn chỉ đang ôm khoảng không mà tự nói một mình. Hóa ra từ đầu đến cuối, bé Mẫn chưa hề trở về. Tất cả những gì xảy ra sau đó chẳng qua chỉ là sự tự an ủi của Vanna sau khi tinh thần đã suy sụp hoàn toàn. Trên đây là toàn bộ nội dung của Ma Gia Sông Mê Công. Nhìn chung, bộ phim có ý tưởng khá khéo léo, nhịp phim căng trùng hợp lý, vừa có truyền thuyết ma gia rợn người, vừa có tình mẫu tử tinh tế, dịu dàng, được khắc họa nhưng mạch truyện lại hơi thiếu logic, chưa thực sự mạch lạc. Nhiều đoạn tôi phải dựa vào cách hiểu của bản thân để cố gắng kết nối truyền thuyết với cốt truyện lại với nhau. Tôi vẫn sẽ để phim gốc ở vị trí quen thuộc để mọi người tự xem nhé. Bạn nào có ý kiến khác thì hãy để lại bình luận bên dưới để cùng thảo luận nha. Bạn nào thích video thì nhớ đăng ký theo dõi kênh, thả tim, lưu lại để ủng hộ mình.
Hẹn gặp lại các bạn ở bộ phim tiếp